Rồi hello anh em nha, lên cho anh em một cái sản phẩm đó là cùi CNC X1R hàng chính hãng nha anh em ơi. Cùi này mình có các dòng xe Winner, Raider, Sachi, Sonic, YC thì mình đầy đủ cho anh em lựa nha. Cùi này có 2 option cho anh em chơi, đó là cùi kèm ốc Salaya và lông đền đỏ. Ai thích màu mè thì chọn, còn ai không thích màu mè thì anh em hãy chọn là lẻ cùi. Về cái phần bạc đạn ống chỉ cùi thì anh em cứ dùng lại zin hết giùm em. Cùi này chính hãng X1R về anh em lắp ráp như zin và không cần chế cháo. Anh em bấm vô giỏ hàng để đặt hàng liền nha. Chỉ có vài trăm ngàn một cái thôi anh em ơi. Nhanh tay nha.